Kính chào quý vị và các bạn. Hôm nay chương trình Hùng Nguyễn trở lại để mà cùng chia sẻ về quý vị và các bạn những cái thông tin mà rất là nóng bỏng hiện nay. Lời nói đầu tiên thì Hùng Nguyễn cũng chân thành cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã vào theo dõi cái kênh của Hùng Nguyễn với cái tiết mục là Nói với tôi. Thông qua những cái comment, thông qua những cái ý kiến đóng góp của quý vị thì Hùng Nguyễn cũng đã rút ra được rất là nhiều cái bài học kinh nghiệm cho mình. Thì lời nói đầu tiên thì Hùng cũng muốn cảm ơn tất cả các quý vị đã có những cái tấm thịnh tình đó, đã mang lại cho cái chương trình một sức sống mới. Có nghĩa bây giờ thì có người nói, mà có người nghe, mà có người đối đáp, rồi có người đóng góp cho chương trình. Thì cái đó là một cái gọi là một cái hạnh phúc cho những cái người mà được làm chương trình như thế. Dù rất là còn ít ỏi, người xem thì cũng chưa có được đông, nhưng mà tôi đã thấy được cái vấn đề, có nghĩa là cái kênh thông tin của mình cũng từng ngày thì được các bạn chú ý hơn. Thì hôm nay thì chúng ta vào vấn đề, thì chúng ta có những cái vấn đề gì để mà vào. Thì hôm nay là có ba cái, thực sự thì có hai vấn đề chính mà Việt Nam đang, có nghĩa là Việt Nam đang mắc phải. Điều đó cũng làm cho tôi có một cái chút xốn sang, cũng gây cho tôi một chút xốn sang và một cái nỗi buồn. Bởi vì sao? Bởi vì những cái vấn đề về làm ăn buôn bán của người Việt với thế giới đang còn có những cái bước đầu mà gặp khó khăn, gặp những cái trăn trở. Mà vì sao mà chúng ta lại bị những hiện tượng đó? Thì cũng qua cái kênh thông tin của Nước Việt với tôi này, với tiết mục là Nói với tôi này, thì Hùng Nguyễn cũng mạn đàm chia sẻ một chút xíu. Thì nói có sách thì mắt có chứng, thì Hùng Nguyễn cũng dẫn chứng ra đây. Thì có những cái điều kiện vì sao mà ngày hôm qua là ngày mà 3 tháng 7 là cái ngày mà chúng ta có những cái nỗi buồn. Mặc dù trước đó thì trong khoảng 1-2 tuần trước thì chúng ta có những cái niềm vui rất là phấn khởi cho Việt Nam. Nhưng mà giờ là niềm vui đó thì nó lại trở thành một cái gọi là một cái nỗi lo lắng, một cái nỗi khó khăn cho cái Việt Nam. Mà nếu muốn vươn ra biển lớn thì người Việt Nam chúng ta phải có những điều kiện gì cần và đủ, và phải hiểu thế nào là có nghĩa là phải nghiên cứu sâu về vấn đề văn hóa của các nước mà chúng ta đang muốn làm ăn, giao thương với họ. Chứ nếu không thì chúng ta sẽ gặp trục trặc rất là nhiều. Bởi vì cái việc mà làm ăn kinh tế ở tại đất nước Việt Nam thì thực sự ra thì còn rất là dễ dãi. Người dân trong nước làm ăn mua bán, mở những doanh nghiệp ở trong nước thì rất còn quá dễ dãi. Thành đi tôi nghĩ là cái kinh nghiệm đó, nếu khi mà đi ra nước ngoài để làm ăn thì tôi nghĩ những cái kinh nghiệm của người Việt Nam trong nước sẽ không đủ. Bởi vậy vì sao mà chúng ta phải có những cái chia sẻ này?
Tại sao phải nói ra? Tại vì cái điều kiện làm ăn có nghĩa là làm về doanh nghiệp, làm về thương nghiệp, mua bán, rồi thương mại, hoặc là giao du đổi chác hàng hóa rồi này kia, thì bộ luật của Mỹ là một cái bộ luật mà rất là lâu đời. À, Thành đi người ta cứ nhiều năm, có nghĩa là người ta cứ cảm thấy những cái trục trặc gì người ta lại cập nhật vào, update vào đó. Có nghĩa là khi mà người ta cảm thấy có một cái trục trặc gì, tại vì người Mỹ á, thì làm việc là làm ăn với khắp thế giới. Ở trong đó có những cái nước mà sừng sỏ thế giới như Trung Quốc, như Nhật Bản, như Hàn Quốc, là những cái nền kinh tế mạnh. Thì các bạn biết rồi, người Mỹ về bộ luật thì họ rất là vững chãi. Trong khi Việt Nam của chúng ta thì thật sự ra thì ngày xưa giờ thì chưa có làm ăn với nước Mỹ nhiều, thì cũng mấy năm gần đây thôi thì cũng được xuất khẩu sang Mỹ, rồi cũng nhập khẩu từ Mỹ sang rồi. Nhưng mà tôi thấy thì thật sự ra thì theo tôi tìm hiểu, những cái năm mà tôi có đi làm việc ở trong những cái trường học của cái người Việt Nam mình á, thì đi thường thường học những ngành nghề khác. Thí dụ như trong đó có những ngành nghề mà người Việt Nam mình yêu thích, đó là ngành nghề về gọi là về sức khỏe. Thí dụ như là gọi là học nớt, hoặc là học về bác sĩ. Có nghĩa là cái thứ nhất, là cái thứ hai, còn không thì học về AT, IT, rồi cái thứ ba nữa thì học về kỹ thuật, kỹ sư này kỹ sư kia. Chứ còn về vấn đề thương mại thì tôi thấy người Việt Nam mình, du học sinh Việt Nam mình cũng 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 ít có chú ý đó. Thành đi cái đó là một cái mà tôi thấy người Việt Nam mình, nếu mà lĩnh vực nào thì còn đầy đủ nhân tài, chứ còn lĩnh vực mà về thương mại ban giao, thương mại quốc tế, thì tôi nghĩ là Việt Nam mình cũng còn rất là thiếu về những cái nhân tài về những cái ngành đó. Thì tôi cũng muốn trang trải ra đây vì sao vậy? Ngày xưa ở Việt Nam thì tôi đánh giá cao cái cách làm ăn kinh tế của người Trung Quốc. Tại sao? Người Trung Hoa ngày xưa thì người ta có cái câu là gọi là phi thương bất phú. Thành đi người Việt Nam chúng ta khi mà ở trong nước thì luôn luôn nghĩ rằng dĩ nhiên không có mua bán thì sẽ không có thể là làm giàu được. Nhưng mà nếu mà buôn bán có thể làm giàu được hay không thì là một chuyện khác. Nhưng mà tôi thì tôi mới đem cái câu nói đó thì cỡ như giống như cũng như là nằm lòng, mặc dù là tôi làm nghề chuyên nghiệp, tôi không có làm gì buôn bán. Biết là lúc đó là cái thời kỳ mà Việt Nam được phát triển là do cái vấn đề mà ban giao với Mỹ trở lại vào năm 1994. Thì lúc đó thì Mỹ đã xóa bỏ, tổng thống Bill Clinton đã ký cái lệnh mà xóa bỏ cấm vận Việt Nam. Thì từ đó Việt Nam phát triển, thì con người Việt Nam thì sống có thể là đầy đủ hơn đó. Thành đi từ đó nghề nghiệp của tôi nó cũng đi lên từ đó. Và từ đó thì tới năm 2000 thì các bạn biết là một cái gọi là các nước lại từ những cái năm mà bắt đầu từ những năm mà Việt Nam có WTO đồ này kia, thì đất nước Việt Nam phát triển. Thành đi từ đó cái lực đầu tư của Việt Nam cũng thoáng hơn rồi này kia. Từ đó thì Việt Nam có được những cái công ty ở Hàn Quốc, ở Đài Loan, hoặc ở Nhật Bản, hoặc là ở Trung Quốc vào Việt Nam để mà có nghĩa là xây dựng nhà máy, rồi để mà làm ăn kinh tế Việt Nam. Trong đó có những cái công ty của Mỹ như Coca-Cola, hoặc là những cái công ty gì Nike, công ty về Reebok hay là gì đó, những cái công ty về may giày, rồi kể cả những cái công ty quần áo may về sản phẩm quần áo giày dép, rồi tất cả những và những cái công ty điện tử nữa. Thành đi từ chỗ đó thì tôi thấy cái đời sống người dân được nâng cao lên, thì cũng do những cái hiệp định đó. Thành đi từ cái WTO thì Việt Nam phát triển vượt bậc. Thì từ Việt Nam hình như là vào WTO hình như là 2005, 06 gì đó, tôi không có nhớ kỹ. Nhưng mà tới năm 2007, giữa năm 2007 thì tôi đi sang Mỹ. Tôi định cư ở Mỹ. Thành đi từ đó thì tôi không có biết nhiều về cái sự phát triển Việt Nam. Tại vì sao? Khi mà mình qua Mỹ rồi thì tôi không có chú ý về cái Việt Nam. Tại vì khi mà chưa gọi tôi bằng bác là không biết là các bạn có phải là người miền Bắc không à? Nếu mà các bạn đúng thì các bạn hãy cho tôi một cái. Tại vì thường thường người miền Nam thì thường thường là chào chú, mà người miền Bắc thường thường là chào bác. Thì thành đi tôi muốn xác định lại câu cái suy nghĩ mình không biết nó có đúng hay không.
Cảm ơn bạn Tính Lê. Lên vô đài không có thì vô thì bị đâm, chú đâm vài lần thì khôn ra. Tôi rất là vui đọc được cái câu comment của bạn. Thật sự là tôi nói chuyện thì có nhiều bạn nói tôi vào tôi lương lẹo rồi này kia, tôi cũng cảm thấy vui. Là tại vì sao? Tại vì thật sự là tôi là thường thường thích làm vui lòng người khác, chứ tôi không có muốn làm buồn ai hết. Thành đi ai mà không vui là tôi nói một hồi là cũng phải vui thôi. Cái đó là giống như là tôi có một cái gọi là cái khả năng đó. Tôi nghĩ cái đó tôi cũng nên phát triển ra càng nhiều càng tốt. Tại bây giờ tôi thấy các bạn thường thường chắc cũng chưa có thích tôi đâu, thành đi tôi phải dùng cái khả năng đó. Kế tiếp thì tôi đọc cái comment của Kim Trần. Thì Mỹ không bao giờ muốn cho bất cứ một nước nào mạnh hơn Mỹ về bất cứ mặt nào. Cũng như Trung Quốc không bao giờ từ bỏ âm mưu xâm lược Việt Nam, cũng như muốn vươn lên qua mặt Mỹ và làm bá chủ thế giới. Kim Trần nói như thế thì thôi, cái câu này Kim Trần nói thì tôi cũng muốn chia sẻ một chút xíu về cái góc nhìn của tôi về cái câu hỏi của bạn. Thực sự ra thì chúng ta khi mà đi ra cái bệnh viện ngoại giao hoặc là nói chuyện rồi này kia bên ngoài đó, thì thật sự chúng ta ưa có những cái đó, có những cái so sánh đó. Cái so sánh của bạn Kim Trần, cái đó là so sánh tự nhiên. Tại vì biết sao không? Chúng ta không có thấy được cái giống như là chúng ta, bởi vì cái người Mỹ thì họ chơi với họ thì họ giúp đỡ, nhưng mà họ luôn luôn cần cái sự công bằng. Họ giúp cho mình nhưng mà họ luôn luôn đòi hỏi cái sự công bằng. Mà cái tính công bằng thì các bạn biết rằng là cái tính công bằng là một cái tính rất là khó. Là tại sao? Tại vì cái điều kiện công bằng là cái điều kiện mà nó đòi hỏi phải đất nước phải có những cái bộ luật, có những cái luật để làm sao cho mọi người dân được đòi hỏi cái sự công bằng. Đó, thì đất nước Mỹ thì thật sự ra thì nó có những điều kiện rất là công bằng mà các nước khác không có được. Thí dụ như ở tại Mỹ thì các bạn biết rằng là cái người dân đó thì được đối xử rất là công bằng với nhau. Thí dụ thường thường thì tôi nói ngay vào cái mùa mà gọi là mùa khai thuế. Ở bên này thì cái mùa khai thuế thì nó xảy ra từ tháng 1 cho tới tháng 4, tới ngày 15 tháng 4 là cái ngày kết thúc, để cho tất cả những cái đồng bào tất cả những người dân của Mỹ, tất cả mọi ngành nghề, tất cả mọi người dân, tất cả mọi quan chức, tất cả đều phải đi khai thuế. Đó, có nghĩa là khai thuế là làm gì? Có nghĩa anh đi làm việc nhà nước anh cũng phải khai thuế, chứ không có nghĩa là giống như là những cái nước khác. Tôi không biết Việt Nam, tôi không dám nói vào Việt Nam. Tôi thấy là người Mỹ thì tất cả những quan chức, tất cả những người nào mà làm việc mà có cái thu nhập vào là phải khai thuế. Tất cả những học sinh cũng vậy, tôi đi học tôi cũng phải khai thuế. Có nghĩa là cái chính sách thuế là chính sách bắt buộc mọi người. Đó, thì cái chính sách khai thuế là để làm chi? Để chính phủ có thể là biết cái thu nhập của chúng ta có đủ sống hay không, rồi hoặc là có dư giả hay không, rồi cái dư giả đó thì phải đóng thuế lại cho chính phủ. Thí dụ như vậy. Rồi từ cái chuyện khai thuế đó mới có thể là người ta mới dựa vào những cái chính sách khai thuế đó thì người ta mới giúp đỡ cho những cái doanh nghiệp. Tại vì ở Mỹ thì các bạn muốn mua một cái xe, thì cái gì thì mà nó nhiều tiền mà các bạn phải mượn tiền của nhà nước đó, thì các bạn phải cần có trình bày cái vấn đề thu nhập của mình. Thì cái thu nhập của mình trình bày từ đâu? Là từ do những cái giấy tờ khai thuế của mình. Còn thực sự thì người dân Việt Nam thì bây giờ không biết là có được cái chính sách thuế giống như vậy chưa, thì tôi không biết. Tôi nghĩ là doanh nghiệp thì có rồi, nhưng mà người dân thì chưa có đó. Thành đi từ cái sự đó thì khi mà chính phủ Mỹ đó, chúng ta là người dân mà chúng ta đi khai thuế vậy đó, thì mỗi người, thí dụ như có những cái năm mà người ta kích cầu kinh tế, thì người ta thường thường cuối năm như vậy thì chính phủ cho một người dân, có năm thì cho 500 đồng, 600 đồng, có năm thì cho được 1.000 đồng, thí dụ như vậy. Nhưng mà có nghĩa là chính phủ phải bỏ ra một cái số tiền để làm chi? Để chính phủ kích cầu lại kinh tế.
Đó, có nghĩa là tôi cho anh tiền thì anh ra ngoài đó anh mua gì anh xài đi. Thì anh mua đồ anh xài rồi thì cái người ta bán được thì tôi sẽ lấy thuế lại họ bằng cái cách này cách khác. Thì chính phủ Mỹ, cái chính sách thuế của chính phủ Mỹ là một chính sách thuế mà chúng ta là người Việt nên học tập. Từ cái chính sách đó nó mang lại sự công bằng. Đó. Thành đi từ cái chỗ mà nếu mà người Mỹ đó thì người ta đi ra ngoài nước ngoài chơi, ta chơi với nước nào người ta, tại vì có 192 nước trên thế giới, 193 nước lận, thì cái nước nào mà chơi với người ta có nghĩa là người ta dùng cái gì, dùng cái sức mạnh, tại vì người ta là người giàu có, người ta dùng cái sức mạnh và cái tinh thần dân chủ người ta áp đặt vào cái nước đó. Đó, cái đó là những cái điều kiện mà người Mỹ họ muốn sao, họ muốn công bằng, có nghĩa là bạn chơi với tôi thì bạn cũng phải được giống như tôi. Thì cái đó là có nghĩa là mà bạn không giống như tôi thì tôi cảm thấy nó không có hợp lý thì các bạn có nghĩa là tôi phải giải thích ra đây là tại sao. Tôi mong rằng là các bạn cứ hiểu được những cái thông tin này, còn nếu mà các bạn nào hiểu rồi thì thôi. Chứ cũng đừng có comment vô mà nói là tôi thích Mỹ hay là ghét Mỹ, không phải, tôi chỉ chia sẻ thông tin. Các bạn biết cái vấn đề mà ở Việt Nam mình thường thường có những cái gọi là những cái ISO đó, ISO 9000, rồi ISO 12000, rồi ISO 24000. Thì những cái ISO đó thì các bạn biết nó là cái gì hay không? Đó. Thì nếu các bạn hiểu được cái chữ ISO đó thì các bạn sẽ thấy cái sự công bằng của người Mỹ đối ra các nước mà người Mỹ có ban giao. Chúng ta thấy có những cái bộ luật, chúng ta thấy có những cái tiêu chuẩn mà khi các thương gia, các doanh nghiệp muốn bán hàng vô Mỹ thì phải qua những cái tiêu chuẩn đó. Thì những cái tiêu chuẩn đó là những tiêu chuẩn gì? Thí dụ như ISO là về quỹ môi trường. Tại sao cái hàng Việt Nam xuất qua Mỹ là phải có được chứng nhận cái nhãn mác, có nghĩa là phải có ISO 9000, ISO 12000, ISO 24000. Đó, thì tại sao cái ISO đó là một cái chứng nhận, có nghĩa là về môi trường. Cái công ty đó, cái doanh nghiệp đó làm việc khi mà sản xuất sản phẩm để mà đưa sang Mỹ thì người ta cũng còn có cái bảo vệ môi trường trong đó. Thành đi thì các bạn biết rồi, ở Việt Nam thì hiện bây giờ thì cái vấn đề bảo vệ môi trường cũng còn rất là kém. Đó. Tại sao thì các bạn cũng biết, tôi nói ra là có nghĩa là tôi không có dám dẫn chứng nhiều, tại vì dẫn chứng thì các bạn lại nói tôi nói xấu về quê hương. Đó. Nhưng chúng ta thấy cái môi trường Việt Nam hiện bây giờ còn đang được ô nhiễm, thành đi cái vấn đề mà môi trường, thành đi không có được nhiều cái công ty mà bán hàng sang Mỹ là tại sao? Vấn đề môi trường Việt Nam rất là cần phải thay đổi. Đó, từ đó thì các bạn biết nếu những cái công ty nào mà đăng ký vào cái tiêu chuẩn ISO đó thì những cái công ty đó phải xây dựng. Thì các bạn như cách nay là một vài năm thì các bạn biết cái vấn đề Formosa. Formosa thì cũng khi mà đi qua Việt Nam để mà sản xuất thép, là một cái công ty của Trung Quốc qua Việt Nam, công ty Đài Loan Trung Quốc gì đó, kết hợp với nhau rồi qua Việt Nam rồi thuê ở vùng Nghệ An, Nghệ Tĩnh để mở nhà máy. Thì từ cái khi mà tại vì người ta muốn có một cái xuất qua sang Mỹ đó, là người ta phải có cái gì? Người ta phải có cái gọi là xử lý về môi trường, nước thải về môi trường. Nhưng mà cuối cùng thì người ta đâu có làm được đâu. Đó, tại vì cái đó nó rất là mắc tiền. Thí dụ bạn có thể là bỏ ra xây dựng một cái nhà máy là 10 tỷ đô la. Tôi nói thí dụ, thì ít nhất thì cái phần xử lý chất thải ra môi trường, cái nước thải ra môi trường cho nó sạch đó, thì ít nhất là cũng phải tốn là 1 tỷ đô la hoặc là 2 tỷ đô la. Có nghĩa nó cũng phải bằng 20-30% cái vấn đề mở nhà máy. Thành đi cái người Đài Loan với cái người Trung Quốc họ qua bên Việt Nam, họ họ phá hoại môi trường của chúng ta, mà ta rất là vui vẻ với họ. Thành đi từ chỗ đó là người Việt Nam mình, họ qua bên Việt Nam họ sản xuất thép ở Việt Nam rồi họ thải ra môi trường Việt Nam, thì các bạn biết thời gian đó thì cái môi trường biển của Việt Nam bị ô nhiễm rất là nặng. Thì từ đó thì nó mới xảy ra nhiều cái, lúc đó là chúng tôi cũng đang học đại học, năm đó thì tôi cũng rất là đau khổ vì vấn đề đó, mặc dù lúc đó tôi chưa có làm thông tin.
Nhưng mà tối ngày tôi cứ phải nghe cái vấn đề về môi trường của quê hương, tại vì quê hương của mình thì cũng dính dáng vào cái khu vực đó. Thành đi tôi cứ lo cho cái người dân của mình. Thành đi tối ngày mà mình cũng không biết mình làm sao. Cứ lên nghe thông tin, rồi cứ lên nghe cá chết, rồi cứ lên nghe hết tỉnh này, rồi rồi cuối cùng thì lại nghe các quan chức của Việt Nam mình lên thì dùng hình thức này hình thức kia để mị dân rồi này kia, thì cái đó cũng là những cái điều đau lòng đó. Thành đi các bạn biết nha, những cái thông tin mà cái người người Việt của mình còn yếu kém lắm, còn sử dụng như vậy là nó rất là khổ lắm. Thì tôi muốn nói ra như vậy có nghĩa là để mang đến cái sự công bằng, thì người Mỹ đang đang muốn công bằng với các quốc gia, nhưng mà các quốc gia thì dùng hình thức này dùng hình thức kia, để mà một là không hiểu, cái thứ hai là cố tình không hiểu. Thì các bạn thấy ở trong đó thì có đất nước Trung Quốc đó. Trung Quốc là không có chơi với Mỹ nhưng không có muốn hiểu Mỹ, họ chỉ làm việc theo kiểu của họ đó. Thành đi họ mới có những cái chính sách này chính sách kia để họ đi ra nước ngoài họ làm ăn, họ có những cái này kia nó rất là gọi là rất là khó xử. Thành đi giờ các bạn cũng biết rồi, cái chiến tranh thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc thì các bạn biết rằng là các bạn thấy cái chiến tranh thương mại ở Trung Quốc, là nếu mà ở Việt Nam thì tôi nghĩ các bạn binh Trung Quốc nhiều hơn. Tại sao? Tại vì dù sao cũng gần gũi, dù sao cũng bạn hàng, dù sao cũng bạn bè. Còn nếu mà cái người Việt Nam ở nước ngoài thì người ta phải phải sống ở gần Mỹ thì phải bên Mỹ thôi. Thành đi tôi thấy là cái vấn đề đó là cũng một vấn đề là rất là khó xử. Bởi vì cái đòi hỏi công bằng thì chúng ta trước tiên là phải hiểu biết trước thì mới đòi hỏi công bằng được. À, kế tiếp thì tôi đọc tới cái câu kế tiếp. À, đầu tiên thì ở Việt Nam là những doanh nghiệp xuất khẩu toàn là tư nhân, đồng tiền liền khúc ruột. Đây, cái câu này của bạn Tính Lê đã đóng góp cho chương trình cũng rất là hay. Tại vì sao? Thật sự ra thì tôi nói đi rồi tôi nói lại. Cái chính sách thuế của Việt Nam không có tốt. Có nghĩa là bây giờ thì càng ngày càng nâng bước, thì tôi cũng có nghe rồi, sắp tới đây là người Việt Nam bắt buộc phải xài gọi là gì đó thẻ, có nghĩa là xài credit card, để chi để nhà nước còn quản lý được. Tháng 7 năm 2018 thì tôi có về Việt Nam, thì bạn bè của tôi là những cái doanh nghiệp của Việt Nam, cũng có những người làm ăn lớn, cũng có những người buôn bán lẻ. Thế thì tôi có hai ông anh rất là thân, chơi với nhau cũng nhiều chục năm. Thì một ông á thì là thầy giáo dạy cấp 3, còn một ông á là một doanh nghiệp mà buôn bán về hàng điện máy. Thì tôi mới về, thì trong những cái lúc mà bù khú về cà phê đấy, thì tôi mới hỏi ủa, ở tại Việt Nam thì tôi thấy là không có dùng credit card, nhưng mà tôi nghe được là tất cả những cái nguồn tiền chúng ta là công nhân, chúng ta là công nhân viên thì đều được trả vào trong cái thẻ đó. Có nghĩa là không có còn dùng tiền mặt nhiều, có nghĩa là tiền thì cứ có nghĩa là cứ trả vào trong những cái tài khoản ngân hàng cho tất cả mọi người. Thì tôi thấy điều kiện đó rất là hay. Tại vì sao? Tại vấn đề mà cái tiền mặt mà nó đưa ra thì nó gây ra một cái công việc nữa, thành đi nó rất là nhiều, nó tạo ra cho xã hội những cái công việc không cần thiết. Thành đi bây giờ chính phủ thì có cái cách là làm trả tiền bằng cho những cái doanh nghiệp, cho những cái nhà máy, cho những cái công ty, rồi trả tiền cho nhân viên. Chính phủ trả tiền cho công nhân viên cũng trả thẳng vào thẻ. Cái đó là một cái tiến bộ mà rất là ác liệt. Tôi thấy cái điều kiện đó rất là hay. Thì tôi cũng thầm mong rằng là đất nước mình, cái đó là cũng là một bước phát triển đấy. Thì tôi rất là mừng. Nhưng mà tôi hỏi anh bạn tôi, là tôi hỏi cái anh thầy giáo đó, ủa bây giờ anh muốn mua một cái tivi của anh Bảy này, một anh là Út, một anh là thứ Bảy, thì tôi hỏi anh Út mà muốn mua một cái tivi của anh Bảy thì anh Út phải làm sao? Thì cái anh thầy giáo thứ Úc đó thì ảnh mới nói là đâu có gì đâu, dễ ợt thôi. Tao chỉ cầm cái card lên trên nhà băng, rồi lên ngân hàng rồi tao rút tiền ra.
Rồi xong rồi tao mới xuống với anh Bảy, rồi tao mua tivi thôi, trả tiền cho anh Bảy. Nói vậy thì tôi mới hỏi gì là mặt hay sao? Ông nói thì hoàn toàn trả tiền mặt. Thì tôi mới tức cười, là tôi nói ở Mỹ mà những cái vấn đề gì đó mà gọi là dùng tiền mặt để mà buôn bán với nhau một cái vấn đề gì đó, thì thường thường ta không có tính thuế. Tại vì sao? Cái vấn đề tiền mặt là vấn đề mà nhà nước không có thể lấy thuế vô trong cái vấn đề tiền mặt được. Tại nhà nước đâu có quản lý cái lượng tiền mặt đó. Nhà nước chỉ quản lý, tất cả các ngân hàng chỉ quản lý là lượng tiền bằng cái gì? Bằng ở trên cái con số ở trên những cái account thôi. Chứ còn khi mà có nghĩa là chúng ta nếu mà sử dụng bằng cái tiền mặt đó, thì có nghĩa là nhà nước, chính phủ hoặc là tất cả nhà băng thì không có những cái dữ liệu để chi, để nhà băng kiểm tra. Thì từ đó thì tôi mới nói anh Bảy, ủa vậy là anh buôn bán trốn thuế hay sao? Thì anh Bảy mới nói thì ai người ta cũng làm vậy thì tao cũng làm vậy chứ tao biết làm sao giờ. Ở đây mà bán Redica đâu có ai mua. Đấy, cái đó là cái nỗi đau lòng của tôi. Ở đây tôi bán ảnh mà bán bằng Redica thì người ta không mua, tại vì người ta mua bằng tiền mặt không thành ra tao mới bán bằng tiền mặt. Thì ảnh nói cái đó là tôi nghĩ là ảnh là người thật thà. Ảnh nói, nhưng mà tôi còn nghĩ sâu xa hơn nữa. Thì các doanh nghiệp Việt Nam đó, có nghĩa hiện bây giờ là dùng cái số lượng tiền mặt rất là cao, thì tôi nghĩ trong cái số lượng tiền mặt thì chính phủ không thể có thể là biết được để mà tính về cái mức thu nhập, cái mức gọi là mức doanh nghiệp. Tôi nghĩ là những cái báo cáo mà của chính phủ mà thông qua những cái chương trình đồ này kia mà đưa lên báo cáo, thì tôi nghĩ là hoàn toàn không có bao giờ mà chính xác được hết. Tại vì sao? Tại vì con số thống kê của tất cả những cái ngân hàng của Việt Nam đồ này kia thì nó đâu có chính xác đâu. Tại vì cái lượng tiền mặt ở ngoài thị trường rất là lớn, mà hiện giờ mọi người thì giao dịch với nhau bằng lượng tiền mặt không thành đi thì thì tôi nghĩ là từng bước, thì tôi cũng có nghe rồi, tôi nghe từng bước thì chính phủ thì bắt đầu cũng dùng Redica cho mọi người bắt buộc là dùng cái đó để làm chi, để tránh cái vấn đề mà sử dụng tiền mặt. Thì tôi thấy là từ đó thì Việt Nam, tôi nghĩ là như vậy, từ đó thì Việt Nam sẽ phát triển hơn nữa thôi. Nếu mà chỉ cần thay thế cái đó là Việt Nam sẽ phát triển đó. Tại vì nếu mà còn dùng cái lượng tiền mặt mà nó xối xả như mua cái gì cũng là tiền mặt, mua gì thì nhà nước không có làm sao mà thu được những cái thuế từ đó. Rồi nhà nước không có thuế từ đó, nhà nước lấy thuế những cái thuế khác, những cái thuế tầm bậy tầm bạ. Thay vì những cái chính sách thuế đó thì nên áp dụng càng sớm càng tốt, để chi, để người dân có được những cái đóng góp cho chính phủ. Và cái thứ hai nữa thì từ cái lúc mà có tiền như vậy thì nhà nước mới chăm lo lại phúc lợi xã hội cho người dân. Chứ không bây giờ nhà nước đâu có, tôi nghĩ là đi học thì cũng không, ở Việt Nam thì đi học thì chỉ có đóng niên liễm thôi. Chỉ đóng chứ không có đóng cái thuế gọi là gì đó. Thí dụ như một người đi học ở Mỹ thì thí dụ như một gia đình ở Mỹ mà có 5 người con, có 10 người con, hay là có một người con, hay hoặc là không có người con nào đi học cũng vẫn phải đóng cái thuế trường học. Tại vì sao? Cái đó là luật đó. Thì tôi thấy ở Việt Nam thì không có những cái sách đó, thành đi cái giáo dục của Việt Nam thì nó bầy hầy là đúng rồi. Tôi nói mạnh, nó bầy hầy là đúng rồi. Tại vì sao? Nó không có một cái nguồn tài chánh rõ ràng để mà nuôi nó. Rồi nuôi thì ít mà cái người xé bớt thì nhiều, thì cái đó cũng là gây ra cho một cái mà làm cho cái chương trình giáo dục Việt Nam mà cứ làm tới làm lui, làm xuôi làm ngược, nhưng mà cuối cùng thì cũng cứ thế mà làm mãi. Thì tôi không biết cái đó là do cái gì, thì tôi chỉ biết vậy thôi, tôi biết nhiều tôi nói nhiều thôi. Kế tiếp thì Tính Lê, cuộc đời phải trải qua 4 người thầy, ông thầy đời là người khắc nghiệt nhất. Cảm ơn bạn cái câu ví von như vậy. Kế tiếp thì Kim Trần, Mỹ cũng có nhiều lần o ép thuế Việt Nam như cá, da trơn, tôm, nên chẳng có gì lạ cả. Lần này thì các bạn biết chuyện này nó không phải là chuyện như o ép cá da trơn, cá tra. Tại vì cái đó là của Việt Nam, những cái sản phẩm đó là những cái sản phẩm của Việt Nam. Thành đi Việt Nam bị o ép thế là cái gì? Tại vì anh bán rẻ quá, thành đi tôi muốn anh bán mắc hơn, chứ tôi không có muốn anh bán rẻ.
Vậy thì người ta tốt, người ta giúp mình chứ người ta có làm cho mình thiệt hại đâu. Thí dụ như cá ở bên Mỹ cũng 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 thể loại, cũng một cái loại cá đó mà ở bên Mỹ, thí dụ như người ta bán 1 đồng đi, mà người Việt Nam mình khi xuất khẩu qua Mỹ rồi này kia, tất cả các cá bán cũng có 1 đồng, có nghĩa là hoặc là mình bán có 50 cent thôi. Có nghĩa là làm sao? Có nghĩa là mình bán như vậy là có nghĩa là người ta nói mình phá giá thị trường, là từ đó người ta mới áp thuế vô. Để chi? Để mình phải tăng giá lên, tại khi mà đưa thuế vô thì con cá của mình có cái mức thuế đó rồi, thì ta bắt buộc mình phải bán lên cho nó bằng cái giá của thị trường Mỹ. Tại vì thị trường Mỹ là một cái thị trường mà được điều tiết bằng cả khắp thế giới, chứ không phải là chỉ có người dân ở trong nước. Thị trường Mỹ là tại vì thị trường Mỹ thì có những cái vấn đề, có những cái lĩnh vực người ta không sản xuất. Thí dụ như cá đi, thí dụ như tôm đi, thí dụ như cua đi, thì các bạn biết cái tài nguyên đó ở Mỹ nó khủng khiếp. Không biết làm gì cho hết, nhưng mà người ta cũng không có khai thác. Là tại sao? Tại vì người ta cảm thấy cái đó thì thế hệ này không dùng thì thế hệ khác dùng thôi. Bây giờ thì tại vì cái lương bổng ở tại Mỹ thì người ta làm ra rất là khá, thành đi cái vấn đề mà thực phẩm á, thì nó không có là đáng kể. Cái vấn đề khác ở Mỹ thì nó là đáng kể, chứ còn vấn đề về thực phẩm ở ở Mỹ thì thực phẩm để mà sinh sống ở Mỹ thì không có đáng kể nữa. Nó không có còn có nghĩa là người dân không có còn lo suy nghĩ về vấn đề ăn uống nữa. Cái đó là cái mà tôi nói thẳng, để các bạn tìm hiểu về cái văn hóa Mỹ, về cái đời sống xã hội của Mỹ. Ở Mỹ người ta có nói là chết là do mập mới chết thôi, chứ còn mập quá thì chết thôi, chứ còn cái bệnh ở đói để mà chết thì ở Mỹ thì không có cái vấn đề đó. Các bạn biết là tại sao? Tại vì cái thức ăn đồ này kia ở Mỹ, tôi nói như cái xứ ngay chỗ tôi ở đây, các bạn biết rất là nhiều người Việt Nam đi câu. Một á, là các bạn biết sao, nó vừa vui. Tại vì ở Việt Nam thì câu thì khó có cá lắm. Còn nhưng mà ở Mỹ thì bạn đi câu, bạn chỉ cần đi câu một chút xíu là về là 1 thùng cá à. Kể cả mà cá mà có những cái nhà giàu, không phải có những cái người mà người ta thích đi câu á, người ta câu á, rồi về người ta ngại nhất, thì các bạn biết ngại về cái vấn đề gì không? Người ta ngại nhất là vấn đề làm cá thôi, chứ không có ngại về vấn đề đi câu. Cá thì xuống thì cứ bỏ mồi xuống là nó ăn à. Những cái mùa cá thu rồi cá đu, cá thu, rồi còn có những cái loại cá rất là ngon mà ở Mỹ người ta đi câu được về rồi người ta chia chác cho nhau ăn nữa. Đó, những cái người là phải mua tủ lạnh về rồi. Các bạn biết cá thu thì nó dài á, thì người ta câu về xong người ta cứ chất vô trong cái tủ mà gọi là cái tủ đọng đá đó. Năm này khang năm khác nữa, rồi ăn không hết rồi phải lấy cái cũ đem ra bỏ rồi mới nhập cái mới vô. Đó, thì cái đó là tôi nói về cái gọi là cái thực phẩm ở Mỹ, thì các bạn biết nó rất là nhiều, mà nó rất là ở ở tại cái quê ngay cái quê hương thứ hai này tôi ở là tại Houston. Nếu mà các bạn chỉ thích đi câu là này kia là các bạn không cần phải lo về thức ăn cho gia đình. Nhưng mà tại vì thay vì mình đi câu mình kiếm bữa cá thì mình đi ra ngoài thì mình kiếm gấp nhiều bữa hơn, thì thành đi người ta đi câu là chỉ để giải trí thôi, chia cho bạn bè ăn thôi. Hoặc là có những cái người người ta đi săn, người ta thích đi bắn súng thì người ta đi bắn, thì vào trong rừng thì thú thì cũng rất là nhiều đó. Thành đi từ chỗ đó thì dĩ nhiên là cũng có những cái loại thú mà được săn, có những cái loại thú không được săn. Cá cũng như vậy, cá cũng có cái cỡ nào được câu và cái cỡ nào câu xong phải thả xuống, chứ mà lấy mà đem về á, là người ta phạt rất là nặng. Thì từ chỗ đó thì tôi nghĩ là những cái vấn đề đó thì chúng ta còn phải học tập rất là nhiều để chi, để mang lại cái sự công bằng cho cái người dân Việt Nam. Kế tiếp thì tôi cũng nói về tiêu đề trên màn hình là gì vậy chú? Thì hôm nay thì tôi muốn nói về, nhưng mà tôi sợ nói ra cái chuyện này thì các bạn buồn. Tại vì theo thông tin thì các bạn biết cách nay 1 tuần thì các bạn đã nghe cái câu mà ngư ông đắc đắc lợi, là có nghĩa là sao? Tại vì khi mà ông Trump ông nói ra là cái vấn đề mà những cái hàng hóa của Việt Nam xuất sang Mỹ, là trong đó là có những cái hàng hóa của nước khác sản xuất chứ không phải là của Việt Nam.
Thì vì cái vấn đề mà chiến tranh thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc, thì cái người Trung Quốc họ dùng cái đường hướng dùng cái hải quan của Việt Nam, dùng những cái điều kiện này kia của Việt Nam, dùng những cái nhãn mác, những cái tem nhãn mác của Việt Nam để mà xuất cảng hàng của họ sang Mỹ. Thì dĩ nhiên là người Việt Nam thì cũng hưởng được một số phần trăm lợi nào đó trong đó. Đó. Nhưng mà bây giờ thì công việc đó thì nó đang bị bất lợi. Thì tôi muốn nói là cái vấn đề là ngư ông bất lợi là chỗ đó đó. Là tại sao? Tại vì ngày hôm qua thì có một cái bản tin, thì tôi cũng mở lên cái bản tin đó cho các bạn biết. Một cái bản tin thì chính phủ Mỹ về Bộ Thương mại đã đánh thuế vào cái mặt hàng thép của Việt Nam là 456%. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là nếu chúng ta đem một cái món hàng hàng thép, thí dụ như bán 1 ký thép là 1 đồng, thì bây giờ thì nếu mà các bạn muốn bán 1 đồng thì các bạn phải đóng thuế tới 4,56 đồng. Có nghĩa là tại sao cái vốn mình có 1 đồng thôi mà người ta lại đánh thuế mình tới 4 đồng mấy, thì các bạn biết đó mà là một cái vấn đề mà rất là gây khó khăn. Thì tại vì sao? Thì tại người Mỹ theo điều tra của cái Bộ Thương mại Mỹ thì người ta điều tra ra thì những mặt hàng đó, những mặt hàng thép đó thì không phải là trong nước sản xuất, không phải là người của nước Việt Nam sản xuất được. Tại vì những mặt hàng thép đó, chất lượng rất là cao. Chỉ có những cái nước tiến bộ giống như là Hàn Quốc hay là Đài Loan mới sản xuất được cái thép đó. Tại vì người Mỹ là người ta dùng thép thì người ta biết thép ở đâu sản xuất đó. Nhưng mà bây giờ tại sao lại mang nhãn mác của Việt Nam? Thì các bạn biết sao mà lại như vậy? Ủa tại sao ở Hàn Quốc họ không xuất thẳng sang Mỹ? Đó, Hàn Quốc đâu phải là Trung Quốc đâu. Hoặc là tại sao ở Đài Loan người ta không xuất thẳng sang Mỹ mà ta phải dùng cái gọi là cái nhãn mác Việt Nam làm cái thành đi cái thuế quan khi mà đánh vào mặt hàng Việt Nam khi sang Mỹ đó, là nó thấp hơn những cái nước mà đã phát triển. Thành đi từ đó thì những cái công ty cán thép, những cái công ty làm về thép của Đài Loan, của Hàn Quốc, họ mới dùng cái con đường Việt Nam, họ mới dùng những cái điều kiện đó ở Việt Nam, họ mới là tránh cái thuế khóa cao đó của Mỹ đánh vào họ. Đó. Trong khi Việt Nam á, thì nếu mà Việt Nam dùng cái điều kiện đó thì Việt Nam lại tăng cái gì các bạn biết không? Tăng cái mậu dịch. Mà tăng cái mậu dịch đó thì làm cho Việt Nam khổ thêm. Mà người Việt Nam mình thì thật sự tất cả các công ty Việt Nam mình thì không có để ý vấn đề đó. Tại vì khổ là nhà nước khổ, khổ là chính phủ khổ, còn các doanh nghiệp thì có lợi. Rồi đóng thuế cho lại nhà nước cho một phần nào thôi chứ đâu có đóng được nhiều đâu. Nhà nước đâu có làm chuyện đó, phải không? Mà các doanh nghiệp trục lợi. Thì các doanh nghiệp thép ở Việt Nam trục lợi. Nhưng mà cái vấn đề mậu dịch trên Bộ Thương mại Việt Nam và Bộ Thương mại của Mỹ đó, Bộ Công Thương của Việt Nam và Bộ Thương mại của Mỹ thì người ta sẽ tính trên cái gì? Tôi mua của anh bao nhiêu thì anh phải mua của tôi bao nhiêu. Đó. Mà trong khi cái người Việt Nam mình chỉ lấy thép của người Đài Loan rồi người Hàn Quốc để bán mà ra Mỹ kiếm lời thôi. Nhưng mà cái số lượng thì các bạn biết là số lượng tiền giữa cái mậu dịch giữa hai nước á, nó lại tăng cao lên. Đó. Ở trong khi Việt Nam mình chỉ hưởng được chút xíu thôi chứ đâu có làm sao mà có cái số lượng tiền mà tăng cao lên như vậy. Đâu phải là hàng của Việt Nam xuất khẩu, mà hàng là hàng của Đài Loan, hàng là hàng của Hàn Quốc. Nhưng mà cuối cùng thì cái vấn đề mậu dịch kinh tế mà giữa hai nước thì chính phủ Việt Nam bị ảnh hưởng. Thành đi nó lên tới nhiều tỷ đô la. Thường thường hàng năm thì Việt Nam thì chỉ tầm là 35 tỷ cho tới cao lắm là 45 tỷ đô la thôi. Nhưng các bạn biết cái thặng dư mậu dịch đó thì mới có mấy tháng đầu năm thì mà Việt Nam đã lên tới 40 mấy tỷ. Mà Việt Nam hàng năm trước cái vấn đề mà chiến tranh thương mại giữa Mỹ Trung Quốc thì Việt Nam mỗi năm chỉ xuất khẩu sang Mỹ chỉ được có khoảng tầm 35 tới 45 tỷ thôi. Mà bây giờ tự nhiên mới có 6 tháng đầu năm mà đã lên 50 tỷ rồi, 50 mấy tỷ thì các bạn biết cái vấn đề đó là người ta nắm ngay là có nghĩa là những cái nước khác lợi dụng Việt Nam để mà tuồn hàng sang Mỹ để tránh cái chính sách thuế của Mỹ. Không phải chỉ có Trung Quốc,
Không phải chỉ có Trung Quốc dùng cái con đường bến cảng của Việt Nam, còn dùng con đường hải quan của Việt Nam, dùng cái tem mạc của Việt Nam, mà trong đó có Hàn Quốc, trong đó có Đài Loan nữa, thì các bạn thấy không? Tất cả các nước đều dùng cái chính sách thuế mà được Mỹ ưu đãi cho Việt Nam, mà cái ảnh hưởng là vào nhà nước Việt Nam, mà chính phủ Việt Nam thì thì đang có nghĩa là, tôi nghĩ thì ông Phạm Bình Minh thì là Bộ trưởng Bộ Ngoại giao thì cũng có đi qua Mỹ, cũng về điều đành rồi cũng nói ra những câu phát biểu này kia, nhưng mà thực sự ra thì vấn đề này thì nó phải có thời gian, chứ không thể mà nói ra mà giải quyết được ngay. Thì thành đi tôi biết, nhưng mà bây giờ là Việt Nam đang bất lợi trong vấn đề đó rồi. Có nghĩa là tại sao khi mà đưa thép qua việc, người Mỹ họ không cần mua, không phải là chỉ có nước Đài Loan hoặc là nước Hàn Quốc mà bán hàng thép cho Mỹ, mà thép tốt nhất là thép tốt gì họ chế biến ra được. Người Mỹ họ làm được hết tất cả các cái đó. Nhưng mà họ không làm, họ để họ mua đó. Dầu khao họ, tại vì người Mỹ là một cái người tính toán rất là cẩn thận, tính toán rất là thông minh, tính toán rất là khôn ngoan. Tôi thì tâm đắc cái câu của người Việt nữa. Không biết ông bà của mình với ông bà người Mỹ có chung không, nhưng mà ông bà mình nói một câu á: một người tính bằng chính người làm. Thì tôi nghe ông bà nói thì tôi cũng thích rất là câu đó. Thì tôi thấy thường thường người Việt Nam mình làm chứ không có biết tính đó. Còn người Mỹ thì họ tính, bởi vì ở bên xứ Mỹ thì người ta có một cái câu rất là véo von, nhưng mà nghe thì cũng đau lòng. Người ta nói là người Mỹ thì gì đó giỏi tính toán, còn người Việt của mình á, thì giỏi làm lụng. Bởi vì các bạn biết mới nói là Việt Nam có được tính cần cù lao động. Có nghĩa là chứ không có cần cù tính toán. Có nghĩa là Việt Nam mình là cần cù lao động thôi, say mê lao động, ham lao động rồi này kia, chứ còn không có nghe nói là say mê học tập hay hoặc là say mê tính toán. Thành đi cái đó là một cái mà nghe cũng hơi gọi là mặc dù cái gì cái, nhưng mà cũng có cái nỗi buồn man mác, phải không các bạn? Kế tiếp thì nước Mỹ chỉ tốt cho dân Mỹ, còn tất cả là chư hầu. Chư hầu của Mỹ cũng không phải là dễ dàng các bạn. Các bạn thấy 190 mấy nước ở trên thế giới mà chỉ có mấy nước được làm chư hầu của Mỹ. Việt Nam hiện nay chưa phải là chư hầu của Mỹ. Thì cũng mong rằng các bạn hiểu thêm về vấn đề là gọi là chư hầu. Chư hầu là phải cùng chế độ chính trị. Mà trong khi Việt Nam thì hiện bây giờ là đang theo chế độ chính trị xã hội chủ nghĩa. Còn nước Mỹ thì đang theo chế độ tư bản. Thành đi từ chỗ đó thì người Việt Nam còn giữ chế độ đó thì muôn đời thì không không thể nào là chư hầu của đất nước Mỹ được. Cái đó cũng muốn trả lời với bạn Tính Lê. Kế tiếp thì tôi đọc tới cái comment của bạn Mười Nguyễn. Các bạn có biết Mỹ nó đánh thuế người lao động là bao nhiêu không? 40% đó bạn. Cái này chắc bạn làm neo quá. Thực sự ra thì tôi cũng muốn trả lời với bạn Mười Nguyễn. Thì bạn nói thì hơi cao hơn. Nếu mà làm neo á thì người chủ sẽ lấy 60 và người nhân công thì sẽ lấy 40. Đó. Người chủ sẽ lấy 40, người nhân công, cái người làm nail sẽ lấy 40 đó, 60. Thì cái đó là do cái gì? Do tôi nghĩ là bạn đang làm về vấn đề nail rồi này kia, chứ còn thực sự ra thì người Mỹ thì lấy cũng gần tới mức đó, nhưng mà tôi nghĩ là khoảng ở chừng 28%. Đó. Thì tính toán của gọi là theo cái phương pháp hiện nay. Có nghĩa là người Mỹ, có nghĩa là bạn làm 100 đồng thì bạn phải đóng thuế 28 đồng. Có nghĩa là như vậy. Rồi nếu mà các bạn làm công ty thì các bạn phải đóng bao nhiêu đó, còn bao nhiêu đó là công ty phải đóng. Cấp công ty thì có thể là đóng khá hơn chút xíu nữa. Kế tiếp thì tôi đọc cái comment khác. Tính Lê nói Hùng Nguyễn nói về bo Mỹ nhiều quá. Tôi không hiểu câu này ha. Kế tiếp, Tính Lê qua Mỹ thì Mỹ là cường quốc lâu rồi. Ông hưởng cái có sẵn của người Mỹ. Dĩ nhiên là tôi hưởng cái sẵn của người Mỹ.
tôi không có quên quan, tôi muốn chia sẻ. Tôi chưa muốn chia sẻ thông tin, bạn không thích thì bạn đừng có nghe, phải không? Formosa ở Mỹ, bạn Thâm Thanh này thì nói là Formosa ở Mỹ cũng vậy sao? Không có ai biểu tình vậy, lại kích động người dân Việt Nam biểu tình nữa hả chú? Bạn nói chuyện không có suy nghĩ phải không, bạn Lâm Thanh? Tôi đang nói chuyện về vấn đề, tôi đang diễn giải, chứ tôi không có kích động. tôi tôi không có thời gian rảnh để mà kích động, mà tôi cũng không có thời gian rảnh để mà lên mà bù khú giống như các bạn, mà nó vừa không có bổ ích mà nó lại vừa gây mít lòng mọi người, phải không? Kích động thì cái bộ phận đó có người kích động rồi, bạn đi vào cái trang, nếu mà bạn Lâm Thanh Lâm Thành gì đó, bạn muốn á, thì bạn qua bên cái trang của Lisa Phạm đó. Bạn muốn tìm hiểu về những vấn đề kích động hay này kia, bạn nên qua trang Lisa Phạm, hoặc là bạn qua trang Lê đi đó. Còn không bạn nói láp giáp là tôi sẽ lóc bạn đấy nha. Tôi không có muốn nghe những cái lời mà không có hiểu biết của bạn. Kế tiếp thì kế tiếp thì tôi bỏ qua cái câu của bạn Mười Quyển đi ha. Anh so sánh Việt Nam với những nước phát triển là không đúng. Tôi đâu có so sánh gì với Việt Nam những nước phát triển đâu. Tôi đang nói là Việt Nam đang hưởng được những cái thế khóa bởi vì đất nước Việt Nam là đang phát triển. Chứ tôi đâu có so sánh với Việt Nam với những đất nước phát triển. Mong bạn bỏ những cái comment vô thì cũng viết cho nó rõ ra ha. Nam Nguyễn thì nói là Formosa bên Mỹ mà biểu tình cảnh sát Mỹ nó bắn bể gáo. Thật sự ra thì ở Mỹ thì vì sao người ta không biểu tình? Đó. Ở Mỹ có biểu tình chứ, thường xuyên chứ. Đó, ở Mỹ là đất nước dân chủ mà. Người ta rất là bình thường cái vấn đề biểu tình, người ta đâu có sợ biểu tình đâu. Tại vì sao? Tại vì một biểu tình ở tại Mỹ là một cái hình thức mà gọi là đối kháng, bày tỏ chính kiến. Đó. Thành đi nếu mà được bày tỏ chính kiến thì cái người mà quản lý thì người ta mới biết được. Thí dụ như mình biểu tình một công ty thì cái công ty nó mới biết được là mình bị bức gò bế cái gì, bị bức gò bó cái gì, hoặc là bị đàn áp những cái gì. Còn khi mình biểu tình một cái vấn đề của nhà nước, của chính phủ, thì chính phủ phải hiểu rằng cái đó là người dân đang đòi hỏi cái gì. Thì tại đất nước dân chủ là như vậy, thành đi cái biểu tình đối với người ta là bình thường. Trong khi nhà nước Việt Nam thì rất là sợ biểu tình. Các bạn lên đây nói chuyện cũng rất là sợ biểu tình. Biểu tình là một hình thức dân chủ mà các nước dân chủ người ta dùng đó để làm chi? Để biểu lộ đó, biểu lộ cái đòi hỏi của người dân. Mà những đất nước dân chủ thì các bạn biết tại sao là biểu tình nhiều hơn những đất nước mà như đất nước Việt Nam hiện nay? Là tại sao? Tại người dân phải đóng thuế nhiều hơn cái đất nước Việt Nam. Đất nước Việt Nam hiện giờ đóng thuế rất là yếu, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa đó là rất là kém, mà trốn thuế rất là dễ. Các bạn biết không? Thành đi từ chỗ đó thì mà chính phủ Việt Nam thì không biết dùng những cái đường hướng dân chủ, thì chính phủ Việt Nam chỉ dùng những đường hướng xã hội chủ nghĩa, thành đi mới cảm thấy sợ biểu tình. Mỗi lần người dân biểu tình lên là phải đưa lực lượng đồ ra, rồi bắt người ta về, rồi câu lưu người ta. Rồi tôi nghĩ cái vấn đề biểu tình là cái vấn đề mà tại sao, nếu mà tại sao vấn đề đó mà các nước xã hội chủ nghĩa không học mà cảm thấy sợ sệt cái biểu tình đó. Biểu tình là một cái hình thức mà gọi là hình thức dân chủ nhất trên thế giới hiện nay, không có hình thức nào bằng cái hình thức biểu tình hết đó. Thành đi từ chỗ đó thì tại vì chế độ từ do cái chế độ, thành đi tôi nói thì các bạn cũng khó hiểu lắm ha. Thôi tôi không có muốn nói cái vấn đề đó nữa ha. Ok. Kế bên thì bạn Lâm Thanh. Thôi tôi không có muốn đọc comment của bạn nữa. Bạn có ý kiến nghe nó không có hợp lý. Tại vì tôi đâu có làm cái gì kích động nữa mà bạn nói tôi là kích động biểu tình Formosa, bạn phát biểu vô căn cứ. Tôi không muốn bạn Lâm Thanh nói chuyện như vậy nữa. Nếu mà bạn mà nói như vậy nữa, bạn nói tôi kích động về Việt Nam, hoặc là kêu gọi người Việt Nam thế này thế kia, là tôi lóc bạn ngay. Đó. Bạn đừng có nói có nghĩa là vô tổ chức như vậy, vô hiểu biết như vậy, thiếu hiểu biết. Đó. Tôi không có thích làm bạn với những người mà không hiểu biết.
Các bạn đi trang khác đi, bạn Lâm Thanh đi trang khác đi, đừng ở trang này nữa. Đó. Kế tiếp thì tôi đọc tới bạn Nam Nguyễn. À, các cư dân sống gần nhà máy sản xuất hóa chất của Formosa ở Bon Comfort. Thích đọc của Mỹ thì bạn có thể là đọc của Trung Quốc bằng tiếng Anh, đọc của Thái Lan bằng tiếng Anh, hoặc là có thể là đọc bằng những cái nước xung quanh đó bằng tiếng Anh, thì các bạn sẽ thấy người ta nói gì về Việt Nam. Đó. Chứ còn các bạn chỉ nghe người Việt Nam nói về Việt Nam không thì các bạn nhiều khi các bạn thiếu rất là thông tin trầm trọng. Tôi nghĩ là các bạn còn thiếu rất là khó xử ha. Ok. Kế tiếp thì tôi muốn cảm ơn bạn Nam Nguyễn đã giúp cho tôi những cái bằng chứng này để nói rằng là người Formosa thì làm việc ở đâu thì cũng bị người ta kiện ha, chứng tỏ là làm việc ở Mỹ thì cũng vẫn bị kiện. Bởi vì cái vấn đề cái làm việc của người ta muốn kiếm cái lợi nhuận mà người ta lại có nghĩa là người ta muốn kiếm lợi nhuận nhưng người ta lại hủy hoại môi trường. Đó. Mà hiện bây giờ hình thức đó thì tại Việt Nam thì đang có sẵn rồi, các bạn khỏi lo, nó có sẵn, vào Đồng Nai cũng có chứ không phải là ở ngoài Nghệ An. Kế tiếp thì bạn Nam Nguyễn nói là nhóm trợ giúp pháp lý yêu cầu Formosa phải chấm dứt hành động xả thải của mình trong tương lai, dọn dẹp những ô nhiễm môi trường mà họ gây ra, phải bị phạt tổng cộng là 57,45 triệu USD. Cảm ơn bạn Nam Nguyễn đã cung cấp. Tôi nói là thật sự ra đúng là mình nói phải thì củ cải cũng nghe, thì tôi nghĩ là bạn Nam Nguyễn đã giúp cho tôi những cái tại vì thật sự tôi cũng không muốn nói về vấn đề Formosa, nhưng mà tôi đang nói về vấn đề là ISO 9000, ISO 12000, ISO 24000, là những cái đó là những cái kiến thức mà tôi học được trong trường. Thành ra tôi muốn nói những cái gì tôi hiểu biết. Còn thí dụ như hồi nãy bạn Nam Nguyễn đã cung cấp cho tôi về vấn đề đó thì tôi rất là cảm ơn. Thật sự tôi cũng không có chuẩn bị cho mình. Kế tiếp thì bạn Dương Nguyễn thì nước nào cũng có điểm mạnh, có những mặt tốt, những mặt xấu. Đất nước Việt Nam mình là một nước phát triển, đang phát triển chứ không phải là nước phát triển nha bạn. Đất nước đang phát triển. Sao? Tại vì nếu mà các bạn mà được quy vào nước phát triển rồi thì tất cả những các bạn mà nước Việt Nam mình mà nếu mà quy vào được WTO mà đánh giá đó là nước phát triển rồi thì các bạn xuất khẩu qua bên Mỹ thì giá thuế rất là cao. Tại vì người Mỹ họ đòi hỏi sự công bằng đó, thành đi không có thể là bán phá giá được. Thí dụ như các bạn biết tôm của Việt Nam qua bán rẻ quá người ta mới bị kiện, bị Bộ Thương mại người ta, bị người dân bên này người ta kiện lên trên Bộ Thương mại, rồi Bộ Thương mại mới áp dụng cái thuế khóa đó vào trong cái hải sản của Việt Nam khi xuất khẩu qua Mỹ. Cái đó là những cái điều mà có nghĩa là làm cho hàng hóa Việt Nam tăng giá lên, chứ nó cũng đâu có làm mất giá của Việt Nam đi đâu, phải không? Cái tiếp thì bạn Lâm Thanh thì nói lát livestream xong xem lại những lời chú nói về Formosa lúc nãy đi. Các cháu cứ vào xem đi nha. Cảm ơn nhiều. Bạn Nam Nguyễn lại nói thêm một cái câu nữa, tại bạn có liên tục nhiều câu ha. Tháng 1 2009 thì tạp chí Ecotocity, nhà máy khoa học Đại học Texas A&M tuyên bố có sự thay đổi về cấu trúc, nhiễm sắc thể, về những tồn tại về những gen khác trong một số gia súc sống ở gần nhà máy Formosa. Quá đó, thì đó bây giờ thì cái vấn đề Formosa thì nhờ bạn Nam Nguyễn cung cấp ra thì rất là nhiều cái vấn đề. Ở trong khi Việt Nam thì các bạn biết rằng là báo chí Việt Nam đâu có đăng đâu. Thành đi mà có nghĩa là người ta chỉ trả cho Việt Nam một cái số lượng tiền, tôi không biết là người ta đóng thuế cho Việt Nam bao nhiêu tiền đó thôi, nhưng mà họ dùng cái môi trường Việt Nam là giống như là một cái nơi mà gọi là để cho họ làm những cái chuyện là kêu bằng là cái đó là nó gây cho cái gì, nó gây cho cái người dân Việt Nam rất là khó khăn, thế hệ này thế hệ khác đó. Các bạn thấy cái chất độc màu da cam không? Bây giờ người Việt Nam của mình hiện bây giờ sau 40 năm, 44 năm rồi vẫn còn khắc phục cái vấn đề chất độc màu da cam. Mà các bạn biết Formosa mà chất độc và thải ra mà cá chết như vậy không? Đó.
thì nếu mà nói đúng ra thì nó cũng đâu có thua gì cái chất độc màu da cam trên cái quê hương chúng ta đâu, phải không? Thành đi tôi không có muốn nói về vấn đề đó nhiều, nhưng mà tại vì các bạn phản ứng kịch liệt, nhất là bạn Lâm Thanh, tôi nghĩ bạn còn hiểu biết, bạn phải học hành cho nó đàng hoàng bạn Lâm Thanh ơi. Bạn lên đây mà bạn comment vô những cái câu mà tôi nghe sao mà nó khó xử quá. Cố gắng học thêm đi bạn Lâm Thanh ơi, bạn còn yếu quá. Kế tiếp thì trong vòng 30 năm thì sức khỏe của người dân Việt Nam, người dân sẽ sụt giảm nghiêm trọng, trong đó có tình trạng ô nhiễm không khí, nước từ nhà máy, Paul Comfort, có nghĩa là bạn đương nói công việc, câu chuyện này là bạn đang nói ở bên Mỹ, đang đánh giá về cái môi trường ở bên Mỹ chứ không phải là bên Việt Nam. Đó. Bạn Lâm Thanh nói biểu tình thì ai bắt chỉ có bạo động mới bắt thôi, sao chú lại có xuyên tạc hoài vậy? Thật sự ra thì tôi không có xuyên tạc, tôi không có xuyên tạc, tôi đâu có nói người biểu tình bị bắt đâu, phải không? Tôi đâu có nói, nãy giờ tôi đâu có nói đâu, tôi nói là nhà nước Việt Nam rất là sợ biểu tình. Bạn nghe cho rõ, bạn nghe cho rõ, bạn không có nghe thì bạn không có hiểu gì hết. Từ nãy giờ tôi nói gì bạn không hiểu à? Tôi nói là nhà nước Việt Nam rất là sợ biểu tình, trong khi biểu tình là một hình thức phản kháng dân chủ. Chứ tôi đâu có nói nhà nước bắt dân cái gì đâu. Hoàn toàn, bạn cứ nghe lại hết cái video đi, phải không? Đó, bạn phát biểu linh tinh quá. Kế tiếp là bạn Đức Tài Lê thì nói bác Hùng. Lam Thanh có ý kiến tuy chưa chuẩn nhưng bác không nên mời ra như vậy diễn đàn để cho mọi người hiểu nhau, đâu phải là chỗ thể hiện cái lời, cái tôi của mình chứ. Tôi cảm ơn bạn Đức Tài Lê. Tôi rất là vui các bạn vào, nhưng mà các bạn không có thể là quy chụp tôi. Tại vì bạn Lâm Thanh vào cứ quy chụp tôi là chống phá chính quyền. Tại vì tôi không có nói về những cái câu mà bạn Lâm Thanh đó nói. Thí dụ như tôi nói là vấn đề về Formosa thì tôi nói là vấn đề là chất độc thôi. Tôi đâu có nói là kêu gọi biểu tình, thì bạn đấy là phán cho tôi là nói là tôi kêu gọi biểu tình là một câu. Câu thứ hai nữa thì bạn đấy lại phán là kêu nói tôi là nói là bắt bớ những cái người phản động chứ đâu phải là những người biểu tình. Tôi đâu có nói, tôi đâu có đề cập những cái câu nói đó ra, phải không? Mà bạn ấy là do vào trang của tôi mà phán như vậy, làm bất lợi cho chương trình của tôi. Tôi muốn mời họ ra khỏi diễn đàn, còn không tôi lóc họ. Tại vì sao? Tại vì họ là những người quá khích, những người không hiểu biết. Tôi không có muốn vào diễn đàn. Tôi chỉ thích những người có hiểu biết đi vào diễn đàn. Tại thảo luận là đòi hỏi phải có những người thông minh đó, chứ còn những người không thông minh thì vào diễn đàn để làm gì các bạn? Tôi cần các bạn là cần có những cái suy nghĩ, cần có những cái học tập, cần những cái hiểu biết để các bạn vào diễn đàn của nước Việt với tôi. Chứ còn những người quá khích hoặc là những người không hiểu biết hoặc là những người nghe được cái thông tin một chiều rồi các bạn vào đây để mà bỏ vào comment thì cái đó tôi mong rằng các bạn nên đi ra đi. Đi qua muốn biết chống Việt Nam thế nào thì qua, tôi mời đi qua bên trang Lisa Phạm, Trang Lê, gọi là gì đó Hùng Lân, hoặc là còn nhiều trang lắm. Các bạn rành ở trên mạng, ngày nào các bạn cũng có mặt ở trên YouTube thì các bạn biết những cái trang đó rồi. Mời các bạn qua bên đó chống. Những người đó thật sự là chống đó. Còn tôi thì tôi đang nói về những cái lý lẽ, những cái lẽ phải, những cái nào chúng ta có thể là giúp cho người Việt Nam xích gần lại với nhau. Chứ tôi không có chống phá chính quyền, tôi không có chống phá nhà nước. Tôi có chương trình Cách mạng trắng đó, tôi đang theo Hoàng Duy Hùng làm chương trình Cách mạng trắng đó. Thì các bạn muốn biết thì các bạn cứ vào trang để mà đọc cái chương trình Cách mạng trắng nha. Cảm ơn các bạn đã vào tương tác, thì cũng bỏ lại những cái comment mà thật sự cái sự hiểu biết của các bạn thì đã làm cho chương trình thì cũng rất là nóng hổi lên. Nhưng mà những cái comment của các bạn thì cũng có những cái bạn mà rất là quá khích, cứ đưa vào những cái vấn đề bạo động hay hoặc là những cái vấn đề gì ý kiến mà các bạn không có hiểu biết, các bạn cứ chụp mũ người khác. Các bạn không có đủ hiểu biết để tranh luận, thành đi các bạn cứ chụp mũ người này, chụp mũ người kia. Thì như vậy thì tôi nghĩ là tôi nói cái lời đắng này ra, nhưng tôi phải nói để làm chi?
để các bạn học tập thêm, hiểu biết thêm để mà làm việc cho nó tốt. Cảm ơn các bạn. Trang của tôi thì đang có một cái error, không biết các bạn xem có bị ảnh hưởng gì hay không. Đó. Thì thực sự ra thì để tranh luận với các bạn, tôi biết cái chương trình này bỏ ra làm cũng rất là cam go. Vì sao? Vì về cái sự hiểu biết, về cái sự giáo dục, về cái đường lối giáo dục, về cái chính sách, về cái chính phủ, bởi vì đúng là công việc này là một công việc rất là lớn, rất là khó khăn. Thành đi tôi vào đây thì các bạn nào thích nghe thì nghe, không thích thì biến đi các bạn. Tôi không có muốn các bạn vào đây mà bỏ ra những cái câu mà bỉ ổi quá. Cái tiếp thì tôi nói về các bạn không vào trang này thì để người khác vào, đừng có vào đây mà để mà xúc xỉm người khác. Tôi không có muốn như vậy. Cái tiếp đây, các bạn thấy Nghị viện châu Âu hoặc là Hiệp định Thương mại có tất cả đây. Các bạn thấy là nói có sách mách có chứng không? Các bạn thấy là nhìn là cụ phó nè, Hiệp hội Chủ ty thép Việt Mỹ đánh thuế 46% do báo Việt Nam Finance đó đăng ra nè. Rồi các bạn thấy là Hiệp định Thương mại. Đây, tôi chưa có trình bày cho các bạn nè. Cái này là ban truyền hình công thương. Đó, thì các bạn phải vào xem. Đây là truyền hình công thương chứ đâu phải là tôi nói chơi với các bạn đâu. Đó, thì các bạn thấy đây là của truyền hình công thương đăng ra. Truyền hình công thương là của Việt Nam. Đấy. Như vậy là Hiệp định Thương mại Tự do, Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam và Liên minh châu Âu đã chính thức được ký kết. Đây là cú hích lớn cho xuất khẩu Việt Nam, mở ra cơ hội phát triển tăng trưởng thương mại thị trường 28 nước EU. Có thể nói gần. Đó. Thì các bạn biết là Việt Nam rất là mừng. Đấy, Hiệp định Thương mại Tự do, Bảo hộ Đầu tư của Việt Nam và Liên minh châu Âu. Nhưng mà mừng, Việt Nam rất là mừng. Tại sao? Mình có một cái cơ hội buôn bán, có được một cái cơ hội ban giao với nước ngoài. Mà ở bên EU thì tới 28 nước là thành đi Việt Nam mà được ký vào đó thì được tới 28 nước. Nhưng mà mới ngày hôm qua thì các bạn biết rằng là cái hiệp định đó thì người ta đã cấm vận Việt Nam rồi. Đó, có nghĩa là cái EVFTA là hiệp định đó thì người ta đang, có nghĩa là nếu mà ký năm nay á thì tới năm 2020, có nghĩa là trong một năm người ta phải, có nghĩa là verify lại Việt Nam, có nghĩa là người ta phải kiểm tra, phải đủ thứ hết, là tới năm 2020 mới thực sự là chấp nhận cho Việt Nam vào. Và tới năm 2021 thì Việt Nam mới hưởng lợi được cái vấn đề đó. Nhưng mà Việt Nam mình thì vừa mới nghe nói vào được thì đã mừng rồi. Đó, nhưng mà bây giờ thì người ta đã buông ra một cái tiếng cấm vận rồi. Thì các bạn biết rằng là cấm vận là sao? Cấm vận là không có buôn bán giao thương với Việt Nam, không có đầu tư gì vào Việt Nam hết. Đó, thì các bạn biết là do những cái vấn đề gì? Vấn đề nhân quyền. Chính phủ Việt Nam còn yếu kém trong vấn đề nhân quyền, thành đi người ta làm như thế là để thúc đẩy cho vấn đề nhân quyền của Việt Nam. Cảm ơn các bạn. Mặc dù là các bạn có những cái vấn đề gì đó, nhưng mà tôi cũng cảm thấy yêu các bạn. Vì sao? Tại vì kiến thức của các bạn hiện bây giờ thì nó cũng còn bị hạn chế, cho nên làm cho cái diễn đàn của chúng ta nó không có, các bạn không có những cái kỹ thuật tranh luận, rồi các bạn không biết tranh luận là thế nào, thì cũng mong muốn là diễn đàn này sẽ tạo cho các bạn một nét mới. Có nghĩa là người ta nói vấn đề gì thì mình nên tranh luận vào vấn đề đó, đừng có chụp mũ, đừng có quy chụp. Đó. Các bạn là những cái người mà được đào tạo từ đâu mà các bạn cứ quy chụp người khác, chống phá rồi. Các bạn đâu phải là công an đâu. Nếu mà các bạn công an, các bạn show cái mặt công an ra đi, show cái mặt mình ra. Các bạn không có một cái thông tin nào cho nó đàng hoàng. Ngày hôm qua tôi có cung cấp cho Lâm Thanh một cái trang Facebook của tôi không thấy vào kết bạn. Tôi nghĩ các bạn là những người mà có nghĩa là không có đứng đắn ở trên mạng hiện bây giờ, đi quấy rầy những cái người làm việc thông tin như chúng tôi ở tại hải ngoại. Tôi mong muốn các bạn đừng có vào những cái trang thông tin của tôi nữa. Tại vì sao? Các bạn không phải là những cái thành phần đàng hoàng. Các bạn những cái người mà gọi là là đất nước rất là ngại về các bạn. Người Việt Nam rất là ngại về các bạn. Người Việt Nam ở hải ngoại rất là sợ các bạn. Không phải là sợ
sự việc của các bạn, mà sợ những cái con người xấu xa của các bạn. Đó. Thì cảm ơn chương trình này thì chúng tôi cũng nói là đã gần 1 tiếng 10 phút rồi. Bây giờ tôi cũng trở qua để mà tôi cũng thông báo thêm một cái vấn đề khác, là vấn đề cái hiệp định thương mại tự do. Thì mời các bạn cũng vào xem một chút xíu phim mà tôi cũng có chuẩn bị sẵn ra để cho các bạn xem. Thì đây là đầu tiên là cái phim về người viện châu Âu bất ngờ ra lệnh, mà có nghĩa là ừm, Nghị viện châu Âu bất ngờ ra lệnh cấm vận và chế tài Việt Nam ngay sau khi EVFTA vừa được ký kết. Khác nhiều với thái độ và hành động xuê xoa trước đây, EU Liên minh châu Âu đang có những động thái hành động cứng rắn chưa từng có đối với những quốc gia còn lại trên thế giới nằm trong chế độ cộng sản độc tài. Mới đây, nhà cầm quyền Việt Nam vừa ký được với EU Hiệp định Thương mại Tự do, gồm hai Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EPA vào chiều ngày 30 tháng 6 giờ Việt Nam. Ông Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc coi đó là hai tuyến cao tốc lớn đối với Việt Nam và EU. Nhưng quả thật nhà cầm quyền Việt Nam họ đã vui mừng quá sớm. Hiệp định này tuy được ký kết, nhưng để có hiệu lực thì cần phải sự phê chuẩn của Nghị viện châu Âu và Nghị viện của các nước trong Liên minh châu Âu. Để phê chuẩn Hiệp định EVFTA thì cần phải 1 năm, tức 2020 mới phê chuẩn, không hề đơn giản. Hiệp định EPA, tức Hiệp định Bảo hộ Đầu tư, thì rắc rối hơn nhiều về thủ tục, do cần sự phê chuẩn của các nước thành viên EU tuân thủ theo các tiến trình nội bộ của từng nước, nên dự kiến phải đến năm 2021 mới chính thức có hiệu lực được. Đó là khi không gặp một rủi ro nào đến từ nghị viện các nước trong Liên minh châu Âu và nghị viện chung của châu Âu. Vậy thì đó là một sự ăn mừng quá sớm của chính thể Việt Nam. Họ đã ăn mừng quá sớm mà không để ý rằng chỉ trong ít tháng gần đây, EU đã có hàng loạt hành động phản ứng nhà cầm quyền Việt Nam, gia tăng bắt bớ và xử tù nặng nề đối với những người bất đồng chính kiến và hoạt động nhân quyền xã hội dân sự. Vào tháng 5 năm 2019, phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam đã phản ứng sau khi Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai kết án nặng nề đối với hai người bất đồng là bà Vũ Thị Dung và bà Nguyễn Thị Ngọc Sương, và mong đợi việc bà Vũ Thị Dung và bà Nguyễn Thị Ngọc Sương sẽ được trả tự do ngay lập tức và vô điều kiện. đó thì các bạn biết rồi. Thì qua những cái bản tin mà trên những cái đài gọi là thông tin YouTube tới giờ rất là nhiều kênh thông tin, thì tôi cũng chỉ muốn trích ra. Thay vì tôi nói thì các bạn thấy nó không có gọi là đúng, cứ nghĩ là tôi nói về Việt Nam thế này, nói về Việt Nam thế khác. Thì bây giờ thì tôi sẽ đưa ra cho các bạn thấy được rằng là nó là như vậy. Đó thì để chi, để các bạn thấy cái lời nói tôi nói là có từ những cái nguồn thông tin này, những cái nguồn thông tin khác. Thành đi cái sự bất lợi đó là một là cái nghị viện châu Âu thì họ bất ngờ họ vừa mới ký hiệp định xong, thì người Việt Nam mình ăn mừng thì chưa có xong nữa, thì bây giờ thì họ đã cấm vận Việt Nam. Thay vì hồi xưa thì nếu mà dùng cái tiếng mà chữ cấm vận á thì nó còn nặng hơn. Ngày xưa thì chưa có ký hiệp định này thì Việt Nam còn ban giao, còn mua bán gì qua bên châu Âu được. Nhưng mà giờ nói là cấm vận. Khi mà ký xong hiệp định là cấm vận, là có không mua bán gì của Việt Nam nữa. Có nghĩa là cho tới một cái lúc nào không còn cấm vận. Có nghĩa là bây giờ người ta không mua bán gì với Việt Nam nữa. Đó là một thiệt hại rất là lớn cho cái người lao động của Việt Nam, đó, cho chính phủ Việt Nam, đó, cho tất cả các doanh nghiệp của Việt Nam. Cái từ cấm vận nó nặng hơn. Đó. Thì các bạn biết rồi. Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa thì cái chính sách thuế mà đánh vào cái thuế, cái số lượng mà tiền mà phải trả cho vấn đề là 456% thuế của thép
mà của Việt Nam mà bán qua Mỹ là một điều rất là vô lý. Tại vì sao? Tại vì cái Bộ Thương mại Mỹ họ đã biết rằng là những cái nước khác như là Hàn Quốc, như là Đài Loan đã dùng cái đường tiểu đã dùng cái gọi là dùng Việt Nam, dùng cái nhãn mác của Việt Nam để trục lợi. Thì từ đó thì họ họ muốn tìm cái sự công bằng lại cho đất nước của họ thì họ phải làm như vậy. Thì cái đó thì đã gây bất lợi cho Việt Nam rồi. Thì trước đây khoảng chừng 1 tuần, 2 tuần thì ông Donald Trump, tổng thống Donald Trump có nói là Việt Nam có cảnh báo với Việt Nam rồi, nhưng mà Việt Nam đâu có nghĩ, Việt Nam đó thì đâu có cần chơi với Mỹ làm chi, chỉ cần chơi với châu Âu thôi. Đó thì bây giờ thì các bạn thấy châu Âu đã ban rồi, có nghĩa là đã cấm vận Việt Nam rồi, thì giờ chỉ còn có Mỹ thôi. Thành đi từ chỗ đó thì các bạn biết rằng là lúc đó thì ai cũng hí hửng lên ấy. Thì bây giờ mình chơi châu Âu 28 nước của châu Âu là tới 700 mấy chục triệu người lận. Đó, thành đi mình có thể là bán vô châu Âu thì nó vẫn ngon hơn là thị trường Mỹ, tại thị trường châu Âu nó rất là đông người. Trong khi thì Mỹ chỉ có 350 triệu thôi, thì thị trường Mỹ nó ít hơn. Đó. Nhưng mà tôi nói thẳng nếu mà cái người mà tính toán thông minh á, thì người ta sẽ dùng, người ta dựa vào thị trường Mỹ chứ không ai dựa vô thị trường châu Âu. Nếu mà giữa hai cái mà chọn được lựa đó thì người ta sẽ lựa ngay thị trường Mỹ. Tại vì thị trường Mỹ là một thị trường tiêu xài. Còn thị trường châu Âu là một thị trường không tiêu xài. Các bạn cứ vào trong Google thì các bạn sẽ coi thấy cái bình quân đầu người đó. Có nghĩa là cái mức thu nhập bình quân của những cái nước ở trên đó, thì bắt các bạn vào mà tìm hiểu thì các bạn thấy cái bình quân mà của những cái nước mà ngon lành nhất ở tại châu Âu hiện bây giờ thì còn khoảng chừng 2.000 mấy tới 3.000 đô la thôi, 3.000 euro thôi. Thì 3.000 euro thì nếu mà tương đương với khoảng chừng cho nó 1.2 hoặc là 1.3 gì tiền Mỹ đi thì nó cũng khoảng chừng 3-4 ngàn thôi, tiền Mỹ thôi. Đó, thì thành ra như vậy thì nó so với người Mỹ thì họ thu nhập bằng phân nửa thôi. Nếu mà tính ra cái bình quân mà thu nhập á, thì người châu Âu thì chỉ bằng phân nửa của thu nhập của người Mỹ thôi. Đó, nếu mà tính bình quân tất cả các nước cộng lại rồi chia rồi lấy con tỷ lệ, tôi nói còn thua. Nếu mà tính ra là còn thua cái thu nhập thua, có nghĩa là rất là cao, rất là thấp đó so với người Mỹ. Thành đi các bạn biết rồi, châu Âu người ta còn đem hàng qua Mỹ người ta bán nữa đó. Thành đi cái thị trường, nếu mà nói đúng ra thì đây là những cái bất lợi của Việt Nam. Thì Việt Nam phải chờ đợi thôi, chứ giờ không có một cái chính sách nào, không có làm sao để mà có nghĩa là bây giờ bị cấm vận thì người ta sẽ cho ra một cái thời gian là bao nhiêu năm đó, thì cái đó phải chờ đợi thôi, chứ giờ không có làm sao để mà đi đàm phán để mà xin đừng có cấm vận. Bây giờ tại vì người ta đã ban ra lệnh rồi đó, chứ rồi thì các bạn biết là những cái điều kiện đó thì nó cũng đã gây khó khăn cho Việt Nam rất là cao. Kế tiếp thì tôi thấy đây có những cái clip mà Việt Nam truyền hình công thương đó đang mừng vừa mới xong thì nó đã bị như vậy rồi. Thì cũng mong mỏi thông qua chương trình này thì tôi nói thêm những cái vấn đề để cho các bạn đừng có vì cái điều kiện mà hiểu biết của mình, chúng ta không hiểu, chúng ta không biết, chúng ta không có thông tin thì chúng ta phải tìm thông tin để chúng ta tự trau dồi, phải không? Cái thông tin cho mình, đừng có ngại ngùng gì hết. Thông tin của chúng ta từ một phía thì cũng chưa chắc là chính xác, thì mong các bạn hãy tốt hơn, có nghĩa là hãy có nhiều thông tin hơn. Nếu mà các bạn có nhiều thông tin hơn thì các bạn hiểu biết sâu rộng hơn. Từ lúc đó thì các bạn mới biết thông tin nào là thông tin tốt. Các bạn ít thông tin quá thì các bạn đâu có thể là so sánh thông tin nào là thông tin tốt được, phải không? Mình phải có nhiều nguồn thông tin, trong khi mình chỉ có một cái nguồn thông tin là ở trong nước thôi. Thì mình phải có những cái nguồn thông tin, mình nên nghe những cái nguồn thông tin. Mình cũng có thể là phải nghe những cái nguồn thông tin mà có nghĩa là đối nghịch lại với mình nữa. Nhiều khi trong đối nghịch nhưng mà lại có những cái đúng, thì chúng ta phải bình tĩnh. Chứ còn không cứ vào cứ nói người nước ngoài là chụp mũ người nước ngoài bằng cách này cách kia, các bạn quá thiếu hiểu biết.
Các bạn quá thiếu hiểu biết về người Việt Nam ở nước ngoài. Tôi mong rằng thì qua diễn đàn này tôi cũng nói thẳng, mà chẳng qua là sự thật thì nó mất lòng, thì tôi cũng nói thẳng luôn. Tôi cũng không có thích là những người vào trang của tôi mà không có hiểu biết mà với đi vào tranh luận một cái vấn đề xã hội. Tại vì tranh luận thì phải có điều kiện hiểu biết tốt. Mong rằng những cái bài nói chuyện của tôi cũng đem lại cho các bạn một vài cái thông tin gì đó. Ai muốn tranh luận với tôi trên kênh Facebook thì xin mời tiếp tục. Còn ai muốn trình bày những cái vấn đề gì mà muốn tranh luận với tôi thì tôi cũng có email. Tôi cũng có email là nước Việt với tôi @gmail.com, hoặc là số điện thoại của tôi, xin lỗi các bạn, số điện thoại của tôi là 713-885-6973. Tôi tên Hùng Nguyễn. Mong được nhận được những cái đóng góp từ các bạn để làm chi? Để chương trình mỗi ngày mỗi thêm hoàn thiện hơn. Nếu việc này tôi không làm thì không ai làm hết. Bởi vì sao? Bởi vì cái việc mà muốn cho người Việt Nam xích lại gần với nhau là một chuyện nan giải, mà chính phủ Việt Nam đã bỏ ra thời gian, bỏ ra những cái nghị quyết và bỏ ra rất là nhiều tiền để làm về những việc này, nhưng mà không thành công. Chỉ có người Việt kiều đó, người Việt hải ngoại mới có thể là làm được cho chính phủ Việt Nam. Chứ chính phủ Việt Nam thì tôi nghĩ là không thể làm được, bởi vì chính sách của chính phủ Việt Nam đều khi mà ra nước ngoài đều không được cộng đồng người Việt Nam chấp nhận, bởi vì quý vị không biết về cái tâm tư tình cảm của những người Việt hải ngoại. Bởi vì các quý vị cứ có những cái bài nói chuyện, có những cái bài mà toàn là làm cho cái đường lối của quý vị nó càng ngày nó càng khó xử. Thí dụ như gần đây khoảng chừng 2 tháng trước thì khi mà ông Phúc đi qua bên Cộng hòa Séc hay là bên Ba Lan gì mà ông phát biểu một cái câu mà rất là vô ý thức, là ông nói rằng là sau khi mà ông tổng thống Donald Trump cầm lá cờ lên mà vẫy như vậy thì bọn phản động ở nước ngoài đánh phá gì đó rồi rụng rời tay chân. Tôi nghĩ ông Nguyễn Xuân Phúc là một cái người mà thủ tướng của một cái đất nước Việt Nam cả 100 triệu dân vậy mà lại nói ra những cái câu như vậy. Thấy cái truyền thông ở trong nước thật sự là còn đang gặp rất là nhiều cái vấn đề mà khó khăn, bởi vì do những cái lãnh đạo của mình phát biểu. Ông Phúc thì tôi cũng đọc báo trong Việt Nam thì tôi thấy ông đi vòng vòng tỉnh nào thì ông cũng nói là mũi nhọn, tỉnh nào ông có nói là hàng đầu. Tôi thấy ông này ông cũng lém quá. Thành đi tôi cũng tức cười với ổng, một người như vậy mà được làm thủ tướng của một cái đất nước. Đúng là bởi vậy cái người Campuchia người ta nói rằng là người ta đó thì một cái người mà gọi là lãnh đạo á, thì thông minh thì có thể là giúp cho cái đất nước phát triển. Còn cái người Việt Nam á, thì dân thì lại thông minh mà lãnh đạo thì lại ngược lại. Để thành đi cái đó cũng là đau lòng đó. Cái người dân của Campuchia thì người ta nói người ta là ngu dốt bởi vì ta cần cái lãnh đạo thông minh đó. Còn người dân Việt Nam của mình là thông minh mà lại dùng cái lãnh đạo thì đó là như vậy đó. Thì tôi nói thì các bạn cứ hỏi người Campuchia đi, người ta sẽ so sánh cho các bạn biết ha. Cảm ơn các bạn. Chương trình đã cũng kéo dài 1 tiếng 25 phút. Cũng thời lượng này thì nó cũng vừa phải. Tôi cũng muốn nói như vậy cho mỗi chương trình của mình. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Mặc dù những ý kiến trái chiều của chúng ta cũng chưa có được gọi là vui vẻ lắm, thì mong rằng thì các bạn càng ngày càng hiểu thêm về kênh Nước Việt với tôi. Bởi vì các bạn có thương, có ghét, có yêu chúng tôi thì chúng tôi cũng phải sống bằng nghề truyền thông thôi. Cảm ơn các bạn. Xin chào tất cả quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại vào 8 giờ tối, có nghĩa là 8 giờ sáng tại Việt Nam ngày mai.